Lại nữa, thiện hiện, hoặc Đại Bồ Tát nghĩ như thế này, Bát Nhã Ba La Mật Đa sâu xa, có khả năng nhiếp thọ khắp bố thí, tịnh giới, an nhẫn, tinh tấn, tịnh lự, Bát Nhã Ba La Mật Đa, cũng nhiếp thọ khắp pháp không nội, pháp không ngoại, pháp không nội ngoại, pháp không không, pháp không lớn, pháp không thắng nghĩa, pháp không hữu vi, pháp không vô vi, pháp không rốt ráo, pháp không không biên giới, pháp không tản mạn, pháp không không đổi khác, pháp không bản tánh, pháp không tự tướng, pháp không cộng tướng, pháp không tất cả pháp, pháp không chẳng thể nắm bắt được, pháp không không tánh, pháp không tự tánh, pháp không không tánh tự tánh, cũng nhiếp thọ khắp chân như pháp giới, pháp tánh, tánh chẳng hư vọng, tánh chẳng đổi khác, tánh bình đẳng, tánh ly sanh, định pháp, trụ pháp, thật tế, cảnh giới hư không, cảnh giới bất tư nghỉ, cũng nhiếp thọ khắp thánh đế khổ, thánh đế tập diệt đạo, cũng nhiếp thọ khắp bốn tịnh lự, bốn vô lượng, bốn định vô sắc, cũng nhiếp thọ khắp tám giải thoát, tám thắng xứ, chín định thứ đại, mười biến xứ, cũng nhiếp thọ khắp bốn niệm trụ, bốn chánh đoạn, bốn thần túc, năm căn năm lực, bảy chi đẳng giác, tám chi thánh đạo, cũng nhiếp thọ khắp pháp môn giải thoát không, pháp môn giải thoát vô tướng vô nguyện, cũng nhiếp thọ khắp năm loại mắt, sáu phép thần thông, cũng nhiếp thọ khắp mười lực Phật, bốn điều không sợ, bốn sự hiểu biết thông suốt, đại từ đại bi, đại hỷ đại xả, 18 pháp Phật bất cộng, cũng nhiếp thọ khắp pháp không quên mất, tánh luôn luôn xả, cũng nhiếp thọ khắp trí nhất thiết, trí đạo tướng, trí nhất thiết tướng, cũng nhiếp thọ khắp tất cả pháp môn Đà La Ni, tất cả pháp môn Tam Ma Địa, cũng nhiếp thọ khắp tất cả hạnh đại Bồ Tát, cũng nhiếp thọ khắp quả vị giác ngộ cao tổn của chư Phật. Này thiện hiện, nếu Đại Bồ Tát ấy nghĩ như thế, thì thối thất Bát Nhã Ba La Mật Đa, nếu thối thất Bát Nhã Ba La Mật Đa, thì chẳng có khả năng nhiếp thọ bố thí, tịnh giới, an nhẫn, tinh tấn, tịnh lự, Bát Nhã Ba La Mật Đa, cũng chẳng có khả năng nhiếp thọ pháp không nội, pháp không ngoại, pháp không nội ngoại, pháp không không, pháp không lớn, pháp không thắng nghĩa, pháp không hữu vi, pháp không vô vi, pháp không rốt ráo, pháp không không biên giới, pháp không tản mạn, pháp không không đổi khác, pháp không bản tánh, pháp không tự tướng, pháp không cộng tướng, pháp không tất cả pháp, pháp không chẳng thể nắm bắt được, pháp không không tánh, pháp không tự tánh, pháp không không tánh tự tánh.